Bắt đầu bài phân tích hôm nay, chúng ta sẽ đi thẳng vào trung tâm khu phố cổ Hà Nội. Không dài dòng nữa, cùng giải mã một bí ẩn cực kỳ thú vị, nơi mà lịch sử và những điều huyền bí hòa quyện vào nhau một cách kỳ diệu. Cứ thử tưởng tượng xem, làm thế nào mà một thuyền thuyết từ tận 600 năm trước lại có thể gọi là bám rễ sâu đến thế, ngay giữa những khối bê tông chọc trời của một siêu đô thị hiện đại. Chuyện nghe có vẻ khó tin, đúng không nào? Lời giải đáp thực ra nằm ở một con số rất cụ thể, 169. Và đây hoàn toàn không phải là một con số ngẫu nhiên đâu nhé. Đó chính xác là 169 kg, trọng lượng thực tế của một sinh vật bằng xương bằng thịt. Một sinh vật vĩ đại đã đích thân kéo cả một huyền thoại từ cõi mộng, neo đậu vào thế giới thực của chúng ta. Điểm qua phần đầu tiên, cụ rùa khổng lồ và sự ra đi chấn động. Để hiểu trọn vẹn câu chuyện này, chúng ta cần quay lại một khoảnh khắc thực sự nghẹn ngào vào năm 2016, khi cả một thế giới hiện đại phải rơi nước mắt tiếc thương cho một loài bò sát. Đó là ngày 26 tháng 1 năm 2016, một ngày buồn của thủ đô. Một cá thể rùa mai mềm khổng lồ, dài tới 2 mét và nặng đúng 169 kg như chúng ta vừa nhắc tới, đã trút hơi thở cuối cùng ngay giữa lòng Hà Nội. Mọi người biết đấy, sự ra đi của cá thể thuộc nhóm cực kỳ nguy cấp này không chỉ là một mẩu tin tức sinh học thuần túy, nó thực sự đã khiến cả một quốc gia phải rơi lệ. Hiếm có một sự gắn kết nào giữa con người và thế giới tự nhiên lại sâu sắc đến vậy. Điểm mấu chốt ở đây chính là cách gọi. Người dân địa phương không gọi đơn thuần là con rùa. Bằng một sự kính trọng và tình cảm tuyệt đối, họ gọi sinh vật này là cụ rùa. Chỉ 2 tiếng cụ rùa thôi, nhưng nó đã gắn kết trọn vẹn một thực thể sinh học với sự tôn kính tâm linh đã có từ ngàn xưa. Thế nhưng, sự tôn kính đó từ đâu mà ra? Chuyển sang phần 2, lưỡi gươm ma thuật. Chúng ta sẽ lui lại 600 năm về trước, ngay giữa lúc cuộc kháng chiến chống quân Minh đang rực lửa. Truyền thuyết kể lại một quá trình lắp ráp vũ khí, phải nói là ngoài sức tưởng tượng. Bắt đầu với một người đánh cá tên là Lê Thận. Ông thả lưới thế nào mà vớt được một lưỡi gươm phát sáng? Không phải một lần, mà đến 3 lần ở 3 vị trí hoàn toàn khác nhau. Quá sức kỳ lạ. Sau đó, vị thủ lĩnh Lê Lợi, trong lúc lẩn tránh quân thù, lại tình cờ tìm thấy một chuôi gươm nạm ngọc trên một cây đa. Và bùng, khi ghép lại, hai mảnh này vừa khít với nhau một cách hoàn hảo, giống như một sự sắp đặt của định mệnh vậy. Hết một chi tiết cực kỳ thú vị nữa, trên lưỡi gươm huyền bí đó có khắc rành rành 2 chữ thuần thiên, tức là thuần theo ý trời. 2 chữ này như một lời khẳng định đanh thép rằng cuộc khởi nghĩa của Lê Lợi không chỉ là việc bênh đao trần tục, mà là một thiên mệnh thiêng liêng do chính trời cao giao phó. Và sức mạnh của thanh gươm này thì thực sự mang tầm vóc sử thi. Tương truyền, nhờ có gươm báu, Lê Lợi sở hữu sức mạnh bằng 1.000 người cộng lại, vóc dáng thì cao lớn khổng lồ. Tất nhiên, thứ vũ khí vô song này đã mở đường cho những chiến thắng vang dội, quét sạch quân thù ra khỏi bờ cõi. Nối tiếp lịch sử là phần 3, thần Kim Quy và cuộc chạm trán thần thánh. Kháng chiến thành công, đất nước thái bình. Vị hoàng đế chiến thắng của chúng ta lúc này mới có một chuyến du ngoạn đầy kịch tính trên mặt hồ lục thủy tĩnh lặng. Cảnh tượng lúc đó tạo ra một sự tương phản cực kỳ cuốn hút. Mọi người thử hình dung xem, một bên là vị hoàng đế bằng xương bằng thịt, người phàm trần vừa giành lại độc lập cho dân tộc. Còn đối diện là vị thần bất tử, Kim Quy hay rùa vàng. Thần ngoi lên không phải như một sinh vật bình thường, mà xuất hiện với tư cách là sứ giả quyền năng của Long Vương. Chuyển sang phần 4, Hồ Hoàng Kiếm. Cú chạm trán mang tính thần thánh đó đã dẫn đến một hành động định hình lại hoàn toàn địa lý và lịch sử của Hà Nội mãi mãi về sau. Ngay sau sự kiện đó, Hoàng đế Lê Lợi đã quyết định đổi tên hồ lục thủy thành Hoàng Kiếm, nghĩa là hồ trả gươm. Từ một vùng nước vật lý thông thường, nó vụt sáng biến thành một di tích lịch sử vĩnh cửu, trở thành cột mốc đánh dấu nơi thanh gươm ma thuật hoàn thành sứ mệnh lịch sử của nó. Khoảnh khắc trao trả gươm diễn ra y hệt như một thước phim điện ảnh. Thần Kim Quy cất tiếng người. Đúng vậy, một giọng nói vang lên yêu cầu hoàng gươm cho Long Vương. Lê Lợi rút gươm, ném mạnh về phía mặt nước. Rùa vàng vươn lên đớp trọn thanh kiếm bằng miệng, rồi lặn một mạch xuống cõi nước sâu thẳm, mang theo món vũ khí huyền thoại ấy đi mất tăm. Quá ly kỳ phải không? Nhưng bây giờ, bước sang phần 5, giao thoa thực ảo. Hãy kéo nhanh trục thời gian từ thế kỷ 15 về lại thế kỷ 21. Chúng ta sẽ thấy văn hóa dân gian cổ đại và động vật học hiện đại giao nhau ở một điểm không thể tin nổi. Chỗ này thật sự là một sự đối lập làm chúng ta phải sững sờ. Một bên là thần Kim Quy bằng vàng, bất tử, chuyên đi thu hồi gương ma thuật. Còn bên kia, ngay trước mắt chúng ta, là thực tại sinh học của loài rùa mang tên khoa học Rhaphithis swinhoi,
Một cá thể rùa mai mềm nước ngọt khổng lồ, vô cùng mỏng manh và đang đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng cực kỳ nghiêm trọng. Nhìn lại dòng thời gian hiện đại của những cá thể rùa có thực này, thật sự rất bi tráng. Bắt đầu từ năm 1967, một cá thể nặng 200 kg bị đánh chết bằng xà beng. Đến năm 1998, một đoạn video nghiệp dư mới lại lóe lên tia hy vọng, chứng minh chúng vẫn sống. Rồi đến sự kiện lịch sử năm 2011, người ta đã đưa một cụ rùa lên bờ để chữa bệnh ròng rã trong 100 ngày. Và cái kết buồn nhất, như chúng ta đã biết, là cái chết nhói lòng của cá thể rùa hoàng kiếm cuối cùng vào năm 2016. Ở đây có một con số đáng kinh ngạc khác. 200, đó chính là tuổi thọ ước tính của loài vật vĩ đại này. 200 năm, mọi người nghĩ xem, nó là minh chứng cho một sức sống vô cùng mãnh liệt, âm thầm bám trụ dưới đáy hồ qua không biết bao nhiêu thăng trầm, bao nhiêu cuộc bể dâu của lịch sử qua nhiều thế kỷ. Phần cuối cùng, di sản của cụ rùa. Mặc dù cụ rùa không còn, nhưng những chứng tích vật lý về sự tồn tại của cụ vẫn hiện diện ngay giữa trái tim ồn ào của thủ đô. Nếu có dịp bước vào Đình Ngọc Sơn, chúng ta sẽ được tận mắt chiêm ngưỡng những thi hài rùa khổng lồ được ướp bảo quản cẩn thận trong các lồng kính. Điều đặc biệt là gì? Mọi chi tiết, thậm chí từng vết sẹo vật lý trên cơ thể chúng, đều được giữ nguyên vẹn tuyệt đối. Đó không chỉ là kỹ thuật, mà là sự tôn trọng để lưu giữ một chứng tích lịch sử chân thật nhất. Nhưng có một thực tế bảo tồn vô cùng khắc nghiệt. Giới khoa học xót xa gọi đây là loài rùa có nguy cơ tuyệt chủng cao nhất thế giới. Sự mỏng manh đến tột độ của chúng trong tự nhiên chính là một tiếng chuông cảnh tỉnh gắt gao. Nó nhắc nhở chúng ta về một di sản sinh học quý giá mà nhân loại đã và đang đánh mất. Để khép lại chuyến khám phá hôm nay, chúng ta cùng suy ngẫm về một điều thế này. Liệu cái chết về mặt sinh học của một sinh vật biểu tượng có thực sự đặt dấu chấm hết cho một huyền thoại đã tồn tại 600 năm không? Hay chính huyền thoại ấy đã vượt thoát khỏi cái xác phàm để vươn xa và sống mãi cùng thời gian? Câu trả lời có lẽ nằm trong tâm thức của mỗi chúng ta. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng chương trình hôm nay. Hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo.